Triều Tiên đi thêm một bước trong nỗ lực cắt quan hệ với Hàn Quốc. Ngày 26 tháng 11, quân đội Hàn Quốc cho biết, Triều Tiên cắt đường dây điện do Hàn Quốc lắp đặt để cung cấp điện cho khu công nghiệp Trung hiện đã đóng cửa ở thành phố biên giới Kaesong. Hãng thông tấn Yonhap dẫn lời các quan chức Hàn Quốc cho biết, quân đội nước này đã phát hiện binh sĩ Triều Tiên tháo dỡ một phần đường dây điện nối các trạm truyền tải được xây dựng dọc theo đường Gyeonggi từ hôm 24 tháng 11, dường như để chuẩn bị phá hủy các trạm truyền tải do Seoul xây dựng. Tuy nhiên, Bình Nhưỡng vẫn chưa phá dỡ các trạm truyền tải hiện đã ngừng hoạt động. Hàn Quốc đã xây dựng 48 trạm truyền tải, trong đó có 15 trạm ở Triều Tiên, để cung cấp điện cho khu công nghiệp Kaesong. Song, việc cung cấp điện đã bị ngừng kể từ tháng 6 năm 2020, khi Bình Nhưỡng cho nổ tung văn phòng liên lạc liên triều tại khu phức hợp này. Động thái mới nhất trên diễn ra sau khi Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un xác định Hàn Quốc là quốc gia thù địch vào cuối năm ngoái. Kể từ đó, Bình Nhưỡng đã gỡ bỏ đèn đường, lắp đặt mìn dọc theo bên đường Gyeonggi và Đông Ha, cũng như triển khai quân đội để xây dựng các rào chắn chống tăng, gia cố hàng rào thép gai bên trong khu phi quân sự phân chia hai miền. Tháng trước, Triều Tiên đã cho nổ một phần của hai con đường sau khi quân đội nước này công bố kế hoạch tách biệt hoàn toàn về lãnh thổ hai nước. Trước đó, ngày 23 tháng 11, Bình Nhưỡng đã lên án Mỹ tiến hành các cuộc tập trận chung và triển khai khí tài tại bán đảo Triều Tiên, cảnh báo rằng những hành động như vậy có thể leo thang thành chiến tranh thực sự bất cứ lúc nào. Người đứng đầu Cục Thông tin thuộc Bộ Quốc phòng Triều Tiên đã ra tuyên bố lên án cuộc tập trận ba bên Freedom X có sự tham gia của cả Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản, cũng như chuyến ghé thăm mới đây của một tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân của Mỹ tới một căn cứ hải quân lớn ở Hàn Quốc. Tuyên bố lưu ý, các động thái quân sự của Mỹ nhắm vào Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên có thể dẫn đến tình huống chiến tranh thực sự bất cứ lúc nào. Bình Nhưỡng cũng nhấn mạnh, việc thực hiện các biện pháp tự vệ để bảo vệ môi trường an ninh quốc gia và duy trì ổn định chiến lược cũng như cân bằng sức mạnh trong khu vực là nghĩa vụ hiến định của Triều Tiên. Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản đã kết thúc cuộc tập trận ba bên Freedom X kéo dài 3 ngày trong vùng biển quốc tế ở phía nam đảo Jeju của Hàn Quốc vào ngày 15 tháng 11. Hôm 18 tháng 11, tàu ngầm USS Columbia có trọng tải 6.000 tấn đã cập cảng hải quân Busan của Hàn Quốc. Trong diễn biến khác liên quan, ngày 22 tháng 11, một quan chức cấp cao Mỹ cho biết, Washington tin rằng Triều Tiên đã sẵn sàng cho vụ thử hạt nhân lần thứ 7 và hiện chỉ còn chờ quyết định chính trị để tiến hành, đồng thời cảnh báo một vụ thử hạt nhân khác sẽ đánh dấu một sự leo thang nghiêm trọng về căng thẳng trong khu vực. Phát biểu tại diễn đàn do Hiệp hội Hàn Quốc tổ chức, Thứ trưởng Ngoại giao phụ trách kiểm soát vũ khí, răn đe và ổn định Alexandra Bell nhấn mạnh cam kết an ninh vững chắc như thép của Mỹ đối với Hàn Quốc và mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.